Ông ở Cà Mau. Rồi em ở Cà Mau để chị yêu. Xuân Nghĩa Hào. Em có thật nhỉ? Ta không tới về để nói với nhau mấy lời. Tôi mãi chiều lóng mong trong biết đêm tới giờ. Xuồng ghé ngày đêm không nhớ người Cà Mau. Dễ thương. Bên năm già sen trước giờ
dòng kênh có đôi bông chàm đêm chăng. Nghe tiếng mũi gió ve tôi bỗng nhớ đến người em gái nơi Cà Mau gió nguyện khói hương. Giọng lại tiếng ta đồng những lời ca cổ lời hương tiên mà những cung bậc bóng chăm là nghe nắng tình sâu chung xa cách tôi vẫn đến thăm em trên mảnh đất hiền hòa. Làm phó chủ tịch giao lưu cùng em nha. Chúc chị buổi tối ấm áp bên gia đình.